những bức ảnh cũ hiếm hoi của Lâm Canh Tân lộ diện. Ngoại hình đạt đến đỉnh cao khi còn học đại học, Đặng Siêu cũng đi theo con đường trai đẹp hồi đó. Tất nhiên, không có nghi ngờ gì về ngoại hình của Tân, nói cách khác, anh ấy cao 186cm và có khuôn mặt thanh tú như vậy, với chiếc mũi thẳng và đôi mắt to, cứ như thể anh ấy là một hoàng tử trong truyện tranh. Nhưng trên thực tế, Lâm Canh Tân đã vượt qua thời kỳ đỉnh cao về ngoại hình. Nếu bạn nghĩ rằng anh ấy bây giờ đẹp trai đến kinh ngạc thì đó là vì bạn chưa xem ảnh của anh ấy ở trường đại học. Hôm nay biên tập viên sẽ mang lại cho bạn một lợi ích lớn, hãy cùng nhau tận hưởng nhé. Chó rừng trẻ ra vài tuổi sẽ trắng hơn, khuôn mặt cũng không góc cạnh như bây giờ nên trông trẻ con, dễ thương hơn. Dù chỉ chải tóc bình thường thì bạn vẫn đẹp trai. Bức ảnh chụp phụ của Lâm Canh Tân ngay lập tức cho thấy những ưu điểm của đường nét khuôn mặt ba chiều, mũi là mũi, miệng là miệng, những đường nét không đều nhau trông rất đẹp trai. Tôi nhớ rằng anh trai mới của bạn cũng là một chàng trai trẻ và xinh đẹp. Bức ảnh này làm tôi nhớ đến Obama chân dài Hàn Quốc. Phải nói rằng kỹ năng selfie của chó rừng thời đó tốt hơn bây giờ rất nhiều, có thể giết chết thanh niên chỉ trong vài giây. Cuối cùng, tôi đã đăng một bức ảnh dài bằng nửa chiều của Lâm Canh Tân khi còn học đại học. Anh ấy gầy hơn bây giờ và cái bụng thu hút sự chú ý của anh ấy dường như cũng chưa được hình thành. Nếu có con số như vậy ở trường khi biên tập viên đang học, tôi tin tỷ lệ trốn học sẽ giảm đi rất nhiều. Sau khi xem những bức ảnh thời trẻ của Lin Cân Sin, hãy so sánh anh ấy với Hồ Ca ngay bây giờ. Hồ Cưa và Tân, một cặp bạn tốt, luôn nổi tiếng với những màn húc mặt. Đánh giá từ những bức ảnh của hai người ở trường đại học, hóa ra họ trông rất giống nhau từ khi còn nhỏ. Tôi đoán bạn chỉ có thể phân biệt họ bằng kiểu tóc và giọng nói. Nhắc đến những ngôi sao nam có thể được gọi là anh hùng trường đại học, thì Chen He thực sự là một trong số đó. Khi đó, Chen He không phải là Chen Chi Chi, anh ấy gầy đến mức gần như không thể giữ được áo phông tương đương. Tuy nhiên, do khuôn mặt nhỏ nhắn và đường nét thanh tú nên anh ấy khá nổi bật. Chen Xiaoda, người gần đây đã trở nên nổi tiếng nhờ vai diễn trong bộ phim truyền hình năm đó, Hoa Nở, cũng như vậy. Sen Sinh Nghi, có thị giác không? Nhị thiếu gia đẹp trai nghịch ngợm như vậy có thể đánh một trận với hắn. Các diễn viên khác có thể được đánh giá là đẹp trai, nhưng Lâm Canh Tân thực sự rất đẹp trai. Với chiều cao 186cm và khuôn mặt khá trắng trẻo, khó có thể không để ý. Trong một cuộc phỏng vấn với giáo viên đại học của mình, anh ấy cũng đích thân nói rằng Lâm Canh Tân có ngoại hình rất đẹp, dáng người tuyệt vời và giọng hát tuyệt vời nên anh ấy đã muốn anh ấy ngay khi nhìn thấy anh ấy trong kỳ thi. Nói thật thì lúc đó anh ấy không có khí chất ngốc nghếch và dễ thương như vậy, anh ấy cảm thấy mình như một chàng trai đầy nắng. Góc nghiêng này bất khả chiến bại, xứng đáng là niềm mơ ước của 900 triệu cô gái. Tôi rất thích anh ấy khi Bubu Trinh Xin lần đầu tiên ra mắt. Sau đó, tôi phát hiện ra rằng bạn gái của anh ấy lúc đó là Nao Gu, một người đàn ông giàu có thế hệ thứ hai. Tôi cũng xem Weibo của Nao Gu. Tình yêu ở trường đại học, sau đó anh sống ở nhà của người phụ nữ. Hai người còn đi du lịch cùng nhau. Khi quay phim, Trinh Xin, người phụ nữ còn lái xe đến thăm Ben, rất ngọt ngào nên tôi vô cùng ấn tượng. Hơn nữa, ngoại hình của Tân thực sự rất ổn định, hiện tại vẫn rất ưu tú. Nếu không có tiền thưởng trong các vai diễn trong các bộ phim truyền hình khác nhau, chỉ xét về ngoại hình, anh ấy chắc chắn thuộc top sinh viên trẻ sinh năm 1985. Không có nhiều người đẹp trai hơn anh ấy phải không? Điều quan trọng nhất là làn da của anh ấy siêu đẹp và đường nét trên khuôn mặt cũng rất đẹp. Anh ấy là một anh chàng đẹp trai được Sui Hak chứng nhận. Người ta nói rằng anh ấy đã thử vai cho bộ phim của Sui Hak và Sui Hak đã quyết định chọn anh ấy sau khi xem những bức ảnh. Mọi thứ bạn mặc đều trông sang trọng. Mỗi lần nhìn thấy những tấm áp phích của Highland House, tôi đều thích thú. Điều bất ngờ của đêm chung kết là đây, cư dân mạng cho hỏi ai trong 4 nam thần tượng trong hình trên là Đặng Siêu đang học đại học.
Tôi không đoán được đó là người có chiếc vòng cổ quanh cổ. Điều thực sự thú vị là anh Chao, khi còn chưa trưởng thành, đã sớm thể hiện phong cách hài hước và thời trang của mình. Những bức ảnh của sao nam thời đại học có làm bạn ngạc nhiên không? Hồi đó, họ tràn đầy collagen và bất khả chiến bại khi còn trẻ, nhưng giờ đây thời gian đã để lại dấu vết trên gương mặt họ càng thêm quyến rũ.